Hello, xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình muốn chia sẻ đến với các bạn công thức làm món bánh cuốn nóng cấp tốc từ bột pha sẵn. Đây, mình sẽ ăn kèm với giá trụng nè, hành phi cũng như là nước chấm, tỏi ớt. Nhìn đĩa bánh cuốn của mình nè các bạn, quá hấp dẫn luôn ha. Cái nào như cái nấy luôn. Đó, quá ngon luôn. Mình đưa gần cho các bạn xem nè. Một đĩa rất là nhiều bánh luôn các bạn, một đĩa rất to. Thì ở đây mình có một gói bột bánh cuốn là 400g. Còn ở đây là phần nhân, nấm mèo là 10g. Các bạn cho vào nước ngâm cho nó nở. Rồi ở đây là 100g thịt heo xay. Rồi do cũng có nhiều nguyên liệu cho nên là mình làm đến đâu mình sẽ chia sẻ đến đó để các bạn có thể là nắm rõ về các nguyên liệu cũng như là cách làm nha. Bây giờ chúng ta sẽ cùng bắt tay vào thực hiện món bánh cuốn nóng cấp tốc này nhé. Đầu tiên các bạn chuẩn bị cho mình một cái thau sạch như thế này. Bây giờ thì mình sẽ cho hết 400g bột bánh cuốn vào trong thau này ha. Sau khi các bạn đã cho hết 400g bột bánh cuốn pha sẵn vào trong thau như thế này, tiếp đến các bạn sẽ cho thêm vào đây 20g bột năng. Cho vào đây 2 muỗng cà phê muối. Đối với 400g bột bánh cuốn pha sẵn, bây giờ các bạn sẽ cho vào đây 1 lít mốt nước ấm khoảng 40 độ C. Nhớ là nước ấm nha các bạn, nước ấm sẽ giúp cho bột nó nhanh nở. Rồi sau khi đã cho hết 1 lít mốt nước ấm vào bột như thế này, bây giờ các bạn sẽ khuấy đều lên. Tiếp đến các bạn sẽ chuẩn bị cho mình một cái rang như thế này. Mình sẽ cho bột để mà mình lượt lại cho nó mịn ha các bạn. Rồi sau khi các bạn đã lượt bột, lúc này bột đã rất là mịn ha, không có còn bị óc trâu nữa. Cuối cùng thì các bạn sẽ cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Ở đây mình có dầu hành nè các bạn, dầu mà mình phi hành tím đó, mình để lại để mà mình làm món bánh cuốn này luôn ha. Bây giờ thì mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh dầu hành. Rồi bây giờ mình sẽ khuấy đều lên. Các bạn khuấy đến khi dầu nó hòa tan trong bột. Rồi bây giờ chúng ta sẽ đi ủ bột. Các bạn đậy nắp lại trong khoảng thời gian 20 phút để cho bột nó nở. Để bột nghỉ ha các bạn, 20 phút thôi. Trong thời gian chúng ta chờ cho bột nghỉ, bây giờ mình chuẩn bị cái phần nhân. Cho vào đây 2 muỗng canh dầu ăn. Đây là dầu hành. Sau khi dầu đã nóng, các bạn sẽ cho thịt vào. Thịt vừa săn lại, các bạn sẽ nêm nếm gia vị. Cho vào đây 1 muỗng cà phê đường, 1/3 muỗng cà phê hạt nêm và 1 tí ti muối. Sau đó các bạn sẽ tiếp tục xào đến khi thịt chín. Được khoảng 7 phút các bạn xào thịt ở mức lửa trung bình. Bây giờ thịt cũng đã chín rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho nấm mèo và mình xào chung luôn. Trường hợp mà các bạn không thích ăn nhân thịt, các bạn có thể là thay thế bằng nhân tôm. Bây giờ thì cho nấm mèo vào và chỉnh về mức lửa nhỏ vừa. Các bạn sẽ đảo thêm khoảng thời gian 3 phút nữa. Rồi lúc này nhân đã chín, các bạn tắt bếp và rắc lên đây một ít tiêu xay. Tiếp đến các bạn bắt lên bếp cho mình một nồi nước sôi. Chờ cho nước sôi, bây giờ mình sẽ cho giá vào mình trụng. Các bạn trụng sơ qua khoảng 1 phút thì mình sẽ vớt ra nha. Bởi vì giá mình có thể ăn sống được, cho nên mình không cần phải luộc cho nó quá chín. Rồi được khoảng 1 phút, bây giờ các bạn sẽ vớt giá ra. Tiếp đến chúng ta sẽ đi chuẩn bị nước mắm để mình ăn với bánh cuốn. Hôm nay mình sẽ pha nước chấm theo tỷ lệ là 1:2, tức là 1 đường
1 nước mắm và 2 nước lọc. Ở đây mình cho là 50g đường, tương đương với 50ml nước mắm. Mình sử dụng nước mắm ngon ha. Và 100ml nước lọc. Và để nước chấm có cái vị chua nhẹ, mình sẽ cho vào đây 1 muỗng canh giấm. Các bạn cũng có thể là thay thế bằng chanh. Rồi bây giờ các bạn sẽ cho lên bếp và mình sẽ nấu tan cái hỗn hợp nước mắm này. Các bạn sẽ để mức lửa nhỏ cho mình và nấu đến khi nào hỗn hợp nước mắm này nó rút một nửa nước và nó hơi sánh lại thì chúng ta sẽ tắt bếp nha. Nhớ là để mức lửa nhỏ thôi nha các bạn. Lúc này các bạn nhận thấy là đường đã tan hoàn toàn. Bây giờ thì mình có thể là nếm lại xem là nước chấm nó đã hợp với khẩu vị ăn gia đình các bạn chưa nha. Mình nhận thấy là nó có được cái độ mặn, độ ngọt. Tuy nhiên thì cái độ chua nhẹ nó vẫn chưa có nhiều, cho nên là mình sẽ cho thêm vào đây 1 muỗng canh giấm nữa nha các bạn. Ở đây mình sử dụng giấm 10%. Còn nếu như giấm 25% thì các bạn có thể là tùy ý gia giảm lại. Miễn sao mà nước chấm của mình khi mà mình nấu lên nó có cái vị ngọt mặn mà chua nhẹ nha các bạn, đừng có chua quá. Như vậy là tổng cộng là hôm nay mình sử dụng là 2 muỗng canh giấm vào trong tỷ lệ mình làm nước mắm nha các bạn. Mình chờ cho nó rút bớt một nửa nước thì mình tắt. Ai không thích ăn giấm thì thay thế bằng chanh nha. Được rồi đó các bạn, ngon rồi. Rồi lúc này thì các bạn thấy là nước mắm nó đã rút được một nửa. Bây giờ các bạn sẽ tắt bếp và chờ cho nó nguội hẳn. Lúc đó thì các bạn sẽ cho tỏi cũng như là ớt băm vào nha. Rồi còn đây là hành phi. Mình đã phi sẵn được bấy nhiêu đây ha. Ai thích ăn nhiều hơn thì các bạn phi nhiều hơn nha. Về cách phi hành thì các bạn có thể là xem lại ở clip cũ của mình cũng đã có chia sẻ rồi. Đó, hành phi tại nhà có màu rất là đẹp, giòn, rất là thơm ha. Rồi bây giờ thì chúng ta quay trở lại với bột. Mình đã ủ được 20 phút. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi đổ bánh. Trong quá trình đổ bánh thì các bạn nhớ nha, mình sẽ khuấy đều lên. Cứ mỗi khi mình đổ một cái bánh mới thì mình phải khuấy bột lên như thế này. Mình sẽ sử dụng chảo chống dính để mình đổ bánh cuốn nha các bạn. Thoa một lớp dầu ăn vào chảo. Ở đây mình sử dụng dầu hành luôn cho nó thơm. Mình thoa một lớp dầu mỏng như thế này thôi, đừng quá nhiều. Bây giờ thì chờ cho chảo nó nóng. Rồi sau khi chảo bắt đầu nóng, các bạn nhớ là mình sẽ để mức lửa nhỏ thôi nha. Và đừng có cho dầu quá nhiều. Mình quét một lớp mỏng dầu như vậy thôi. Bây giờ thì khuấy bột lên và đổ bánh nha. Mình đổ một lớp mỏng thôi. Mình vừa cho bột vào và mình vừa bắt đều chảo như thế này. Rồi nhớ là đậy nắp lại khoảng 15 giây. Rồi hết 15 giây các bạn sẽ mở nắp ra và ụp bánh ra ngoài một cái mâm hoặc là một cái thớt sạch nha. Nhớ là trong mâm hoặc là thớt các bạn phải thoa dầu để cho bánh nó không có bị dính. Sau khi các bạn đã ụp bánh ra ngoài thớt có thoa một ít dầu như thế này thì các bạn để 10 giây đi nha. Rồi đây là thành phẩm của chúng ta. Như vậy là chúng ta đã hoàn thành xong cách làm bánh cuốn nóng cấp tốc tại nhà với bột pha sẵn nha các bạn. Đây mình sẽ ăn kèm với giá trụng nè, hành phi cũng như là nước chấm, tỏi ớt. Nhìn đĩa bánh cuốn của mình nè các bạn, quá hấp dẫn luôn ha.
Rồi mình chúc cho tất cả các bạn sẽ thành công và ngon miệng cái món bánh cuốn nóng cấp tốc làm từ bột pha sẵn nha các bạn. Nếu như các bạn cảm thấy yêu thích thì đừng quên cho mình một like và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình, cũng như là chia sẻ cho thật nhiều bạn bè để biết thêm một công thức nữa về cách làm bánh cuốn nóng cấp tốc từ bột pha sẵn này nhé. Cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn vào những clip tiếp theo. Bye bye.